Chào các bạn, chào mọi người. Mình khá là buồn cười với cái tiêu đề và cái hài hước, nhưng mà tiêu đề khá là hài hước, nhưng mà tất cả cũng chỉ là một sự thoáng qua hay là một sự hư không mà thôi. Đó là một sự qua mau. Tuy nhiên thì mình có một cái ấp ủ từ bấy lâu nay, và dự định mà ngày hôm nay mình mới thực hiện được. Đó là làm cho cái loa của mình, cái loa dởm nó biến thành thế, mà loa dởm thì lại rất là rẻ. Ừ, vì thế mà làm sao mà sử dụng được cái loa dởm mà nghe được âm thanh chất lượng tốt ngang với loa xịn, thì đó cũng là cái mong ước của mình. Thì mình có một cái điều ấp ủ và mình sẽ lý giải ở cái video này lý do tại sao, và với lại lý giải tại sao mình lại nói là tiết kiệm. Còn về bằng chứng và chứng minh thì rất là khó, bởi vì cái đôi tai thì sẽ rất là vô cùng khó nhận biết. Đầu tiên thì để mà trước khi nghiên cứu thì xin mời các bạn hãy tham khảo một cái loại loa mà cối loa ở trong BMW, của hãng BMW người ta sản xuất, nó như thế nào thì các bạn sẽ cùng tham khảo, và mình sẽ cùng các bạn tháo cái BMW này ra. Và đây là mẫu mã của BMW. Còn cái chuyện nó bắt chước hay là không bắt chước thì cái bản quyền của nó vẫn là BMW. Tức là cái mẫu mã, cái thiết kế là của BMW. Thiết kế bản gốc là của BMW, nhưng mà có thể là có những cái hãng mà người ta bắt chước bản quyền của BMW thì người ta cũng làm giống BMW, thì đó là hàng người ta gọi là dởm, chưa hẳn là đã là không tốt, mà chỉ là người ta bắt chước bản quyền mà thôi. Thì trên cái loa BMW này, tại cái cục nam châm của nó thì là vì cái gì? Khi mà loa thì nó ghép bằng máy, nhưng mà chưa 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 hẳn là ghép bằng máy thì là đã chuẩn. Tuy nhiên thì mình sẽ không muốn nói lan sang cả cái lĩnh vực rộng hơn nữa, mà mình muốn nói rằng là ở đây 100 là do cái cục nam châm phía sau. Thì cái cục nam châm phía sau á, thứ hai nữa, cái nam châm xịn thì nó sẽ có độ mạnh của từ trường, lực hút của từ trường mạnh hơn, cho nên nó xịn hơn. Vì thế mà hay ở đây là do cái cục nam châm. Vì thế bây giờ cái cục loa của mình đây và của các bạn đây, nếu như nó là cái loa dởm, nó là loa dởm thì chắc chắn là nam châm dởm rồi. Vậy thì bây giờ các bạn cấy thêm nam châm cho nó thế thôi, các bạn sẽ không nhận ra được cái điều đó. Nhiều khi các bạn ghép vào nó còn nhỏ hơn nữa. Tại sao vậy? Bởi vì khi ghép vào chắc chắn công suất nó sẽ tăng lên. Công suất của loa sẽ tăng lên bởi vì nam châm đã được nhân đôi lên. Tùy theo cái nó sẽ tín hiệu ra. Nếu như mà cái âm ly nó không vặn nhỏ hơn thì nó không có đủ cường độ để cho cái cục nam châm của các bạn ấy có đủ cường độ cho cái loa của bạn là nó hát to lên. Và đương nhiên khi các bạn ghép vào thì cái độ ngắn mạch của nó đã giảm đi rất là đáng kể, mà nó còn dài mạch ra, cho nên nó có thể nhỏ hơn. Nhưng nếu mở to công suất thì chắc chắn là cái cục nam châm các bạn ghép vào cái loa mà bạn ghép thêm cục nam châm sẽ hát to hơn và tiếng trống sâu hơn, mạnh hơn là cái chắc. Bởi vì đó là các bạn đã ghép thêm cục nam châm cho nó tăng cái công suất của loa lên rất đáng kể, mặc dù là tai các bạn không thể nào nhận ra được, cho nên nó khỏe hơn và nó khó bị cháy hơn.
một chút chia sẻ mà mình đã ấp ủ bấy lâu nay, và với những cái suy luận và suy nghĩ của mình, để các bạn có thể chế cháo ra những cái loa mà các bạn cảm thấy ưng ý, khi mà loa rất là đắt đỏ mà không có tiền để mua. Tuy nhiên thì các bạn vẫn có thể làm niềm đam mê cũng như hứng thú cho mình, để mình tiếp tục sáng tạo ra và cống hiến